Sám hối, cầu nguyện giúp cho người bị bệnh trầm cảm vì tự họ không thể làm được. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Cầu xin Phật gia hộ cho con. Con xin sám hối thay thế cho người tên là. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Con xin thành tâm thiết tha sám hối. Từ vô lượng kiếp trước, con đã gieo quá nhiều nỗi buồn đau, sự tức giận, căm giận, phẫn uất, nghẹn ngào, những khó chịu không nói được thành lời, sự thất vọng, hụt hẫng, sự tuyệt vọng, đau khổ, đau đớn từ trong sâu thẳm trong tâm hồn đối với những chúng sanh khác, những chúng sanh mà con vô tình hay cố ý đã gieo quá nhiều buồn phiền, phiền não cho họ, mà con đã gieo rất rất nhiều lần với rất rất nhiều người. Nay con đã thấu hiểu những nỗi buồn trầm uất mà họ đã phải chịu đựng, thật khó khăn, đau đớn, tột cùng. Con rất rất hối hận. Con xin thành tâm sám hối. Cầu xin Phật gia hộ cho những chúng sanh đã từng bị con làm tổn thương, oán giận. Giờ đây họ không còn bị những nỗi buồn vô cớ sâu thẳm trong tâm nữa. Từ đây họ luôn có được sự an lạc, bình thản nội tâm, luôn tràn đầy lòng từ bi, yêu thương, tôn trọng tất cả chúng sanh, hữu hình và vô hình, tất cả những loài động vật và thực vật, tất cả những loài vô tri, vô giác. Cầu xin Phật gia hộ cho tất cả chúng sanh luôn biết khởi lên lòng tôn kính Phật và các bậc thánh với lòng tôn kính tuyệt đối, vô lượng, vô biên. Biết khởi lên lòng trung thành, yêu thương với đất nước này. Biết khởi lên lòng khiêm hạ tột cùng, luôn xem mình là cỏ rác, cát bụi, luôn sống đạo đức, từ bi, vị tha, luôn được chư Phật gia hộ giữ gìn, cho tâm tất cả chúng sanh luôn sống trong điều thiện, luôn sống trong chánh pháp, cùng kết duyên lành với nhau, giúp đỡ nhau, cùng hướng về tâm đồng tâm Phật đạo. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.